Level 1, thủ khoa Học viện Ngoại giao. Bạn 18 tuổi, vừa bước vào cổng Học viện Ngoại giao. Profile lúc này khá khủng, IELTS 8,5, giải học sinh giỏi quốc gia, tranh biện tiếng Anh như bắn rap. Nghe là thấy mùi con nhà người ta rồi đúng không? Nhưng liệu cái mác thủ khoa đó có giúp bạn sống sót qua ngày đầu tiên đi làm không? Trong khi nhiều bạn cùng tuổi đang cày game, lướt TikTok hoặc cày view cho idol, thì bạn lại ngồi đọc mấy cuốn sách dày cộp về quan hệ quốc tế. Kiểu người mà phụ huynh hay đem ra làm content để so sánh ấy. Nghe hơi khô đúng không? Nhưng nếu thích ngoại giao thì mấy thứ này lại khá cuốn. Cuối tuần thay vì đi cà phê chill chill, bạn tham gia mấy hội nghị kiểu Model United Nations. Ở đó sinh viên sẽ đóng vai đại diện các quốc gia để tranh luận về các vấn đề toàn cầu. Nghe hơi trẻ trâu chính trị nhưng thật ra khá hay vì bạn bắt đầu học được một thứ rất quan trọng. Trong ngoại giao, nói đúng thôi chưa đủ, phải nói sao cho người ta muốn nghe. Một câu nói thiếu khéo léo có thể làm cuộc đàm phán gãy ngay tại chỗ. Nhưng chỉ cần đổi cách diễn đạt một chút, không khí có thể khác hoàn toàn. Ngoại giao là đỉnh cao của bộ môn, nói thế mà không phải thế. Kiểu như người yêu bảo, em ổn, nhưng thực tế là bão tố đang kéo đến ấy. 4 năm đại học trôi qua khá nhanh. Tốt nghiệp xong, bạn quyết định thử sức với một thứ không hề dễ, thi vào Bộ Ngoại giao. Nghe thì bình thường, nhưng thực tế đây là một trong những kỳ thi cạnh tranh nhất trong hệ thống công chức. Hàng trăm người thi, chỉ vài người đậu. Và may mắn là bạn nằm trong số đó. Một tấm thẻ nhân viên được trao tại số 1 Tôn Thất Đạm, trụ sở Bộ Ngoại giao. Nghe khá ngầu, nhưng công việc thật sự bắt đầu không hề ngầu như bạn tưởng. Level 2, chuyên viên tập sự. Ngày đầu tiên đi làm bạn nghĩ trong đầu kiểu ok, chắc mình sắp được tham gia mấy cuộc họp quốc tế, gặp gỡ đại sứ các nước. Nghe rất cinematic đúng không? Nhưng thực tế thì ai dè việc đầu tiên là ngồi soi từng dấu phẩy trong bản dịch. Cảm giác như đang làm nhà sáng tạo nội dung nhưng mà khách hàng là cả một quốc gia và feedback của họ thì không được phép sai một ly nào. Có những hôm cả phòng làm việc đến 1 đến 2 giờ sáng chỉ để chắc chắn rằng một bản phát biểu của lãnh đạo không có bất kỳ lỗi nào. Ủa, rồi cái bằng IELTS 8,5 dùng để đi soi lỗi chính tả thật sao? Vì trong ngoại giao có một nguyên tắc rất buồn cười nhưng cũng rất thật. Một dấu phẩy đặt sai chỗ đôi khi cũng gây hiểu nhầm ngoại giao. Nó giống như việc bạn viết status gửi crush mà phải check đi check lại 80 lần vì sợ sai chính tả thì quê xỉu. Nhưng ở đây, cái quê này là tầm quốc gia. Phần lớn công việc của bạn diễn ra sau hậu trường, không có camera, không có báo chí, không ai biết bạn là ai. Bạn chỉ là một chuyên viên trẻ đang học cách để bộ máy ngoại giao vận hành như thế nào. Nhưng chính giai đoạn này lại giúp bạn hiểu một thứ rất quan trọng. Những buổi họp cấp cao mà mọi người thấy trên TV, thực ra phía sau là hàng trăm giờ chuẩn bị của cả một đội. Sau vài năm làm việc, bạn bắt đầu quen với nhịp độ này. Đọc tin quốc tế mỗi sáng, phân tích tình hình khu vực, viết báo cáo. Rồi một ngày, có một thông báo khá thú vị xuất hiện. Bộ đang chọn một số cán bộ trẻ để đi nhiệm kỳ ngoại giao ở nước ngoài. Bạn nộp hồ sơ, và lần này bạn được chọn. Điểm đến là một đại sứ quán Việt Nam ở nước ngoài. Level 3, tùy viên ngoại giao. Rồi, sau vài năm cày tài liệu ở bộ, cuối cùng bạn cũng được ra nước ngoài. Chức danh nghe cũng khá ngầu, tùy viên ngoại giao, nghe giống phim điệp viên đúng không? Nhưng khoan, đừng tưởng tượng vội. Thực tế thì ngày đầu qua đại sứ quán, việc của bạn là đọc báo nước sở tại, viết báo cáo gửi về bộ, chuẩn bị tài liệu cho đại sứ, và đôi khi chạy deadline còn căng hơn hồi làm bài luận đại học. Nói thẳng ra là ngoại giao đời thật không phải lúc nào cũng sang xị mịn, nhưng có một thứ khá thú vị, đó là các buổi tiệc ngoại giao. Bạn mặc áo dài, đứng giữa một căn phòng toàn đại sứ, chính khách, học giả, nhà báo quốc tế. Nhìn bề ngoài thì ai cũng lịch sự, cười nói rất chill, nhưng nếu đứng nghe một lúc, bạn sẽ nhận ra một điều khá buồn cười. Ngoại giao nhiều khi giống chơi cờ hơn là nói chuyện, mỗi câu nói đều có ý đồ. Ví dụ một câu kiểu, chúng tôi rất quan tâm đến tình hình khu vực. Nghe bình thường đúng không? Nhưng trong ngoại giao, câu đó đôi khi nghĩa là chúng tôi đang theo dõi rất sát, đừng làm gì quá đà. Bạn bắt đầu học được một kỹ năng khá thú vị, nghe xem người ta nói gì và đoán xem họ thực sự muốn nói gì. Một thời gian sau, bạn bắt đầu quen dần với môi trường này. Bạn có thêm bạn bè, vài phóng viên quốc tế, vài học giả, vài quan chức địa phương. Không phải kiểu bạn thân đi nhậu đâu, nhưng kiểu có chuyện gì nóng là có thể gọi điện hỏi thăm. Rồi một ngày, chuyện thật sự xảy ra. Một nhóm ngư dân Việt Nam gặp rắc rối pháp lý ở nước sở tại. Tin này bắt đầu lác đác trên báo địa phương. Nếu xử lý không khéo, rất dễ thành drama ngoại giao. Đại sứ quán phải vào cuộc ngay, không có họp báo hoành tráng, không có phát biểu lớn, chỉ là rất nhiều cuộc gặp, rất nhiều cuộc gọi và rất nhiều sự kiên nhẫn. Cuối cùng, mọi thứ được giải quyết.
ngư dân được về nước, không có căng thẳng ngoại giao, không có scandal truyền thông. Và đó là lúc bạn nhận ra một điều khá thú vị về nghề này. Thành công của ngoại giao thường là khi chẳng ai biết bạn vừa làm gì. Level 4. Hậu trường họp báo ngoại giao. Nếu từng xem họp báo ngoại giao trên TV, bạn sẽ thấy cảnh khá quen. Một người đứng trước hàng chục phóng viên quốc tế, câu hỏi thì đôi khi rất khó, nhưng câu trả lời lúc nào cũng bình tĩnh, rõ ràng, không thừa không thiếu. Nhìn vào thì tưởng mọi thứ diễn ra khá nhẹ nhàng, nhưng phía sau cái bụng đó là cả một đội đang toát mồ hôi. Và bây giờ bạn là một phần của đội đó. Công việc mỗi ngày bắt đầu khá đơn giản, sáng mở mắt ra là đọc tin quốc tế, không phải đọc lướt mà đọc kiểu chuyện gì đang nóng, nước nào vừa tuyên bố cái gì, có gì liên quan đến Việt Nam không. Sau đó, cả nhóm sẽ bắt đầu chuẩn bị các phương án trả lời, không phải một câu mà thường là 3 đến 4 cách trả lời khác nhau cho cùng một vấn đề. Lý do khá đơn giản, báo chí quốc tế hỏi câu nào gần như không ai đoán trước được nên phải chuẩn bị sẵn. Có những câu hỏi nghe qua tưởng vô hại, nhưng nếu trả lời hơi lệch một chút, ngày hôm sau báo quốc tế có thể giật tít ngay. Thế nên từng chữ đều phải cân nhắc. Ví dụ thay vì nói chúng tôi phản đối, đôi khi sẽ dùng cách nói kiểu chúng tôi quan ngại sâu sắc. Hai câu này nghe giống nhau, nhưng trong ngoại giao, sắc thái lại khác khá nhiều. Trước mỗi buổi họp báo, cả nhóm gần như bật chế độ deadline mode. Tin quốc tế cập nhật liên tục, có khi tối hôm trước chuẩn bị xong hết rồi, sáng hôm sau thế giới lại có thêm một drama mới, thế là lại phải chỉnh lại toàn bộ nội dung. Một lần nọ, ngay trước giờ họp báo khoảng vài tiếng, một sự kiện quốc tế bất ngờ bùng lên và lập tức trở thành chủ đề nóng trên toàn bộ truyền thông. Cả phòng làm việc lúc đó gần như im lặng vài giây. Ai cũng hiểu chuyện gì sắp xảy ra. Chắc chắn phóng viên sẽ hỏi. Thế là cả đội bắt đầu lao vào chuẩn bị phương án phản hồi. Tài liệu mở ra, tin tức cập nhật liên tục, điện thoại gọi qua gọi lại giữa các đơn vị. Khoảng vài tiếng sau, câu trả lời cuối cùng được chốt. Người phát ngôn đứng trước hàng chục ống kính trả lời câu hỏi đó một cách rất gọn gàng. Phóng viên gật đầu, chủ đề kết thúc, câu chuyện khép lại ngay tại đó. Còn phía sau cánh cửa phòng làm việc, đó là cả một đội đang toát mồ hôi hột. Tay run, chân run, nhưng mặt vẫn phải tỉnh bơ như không có chuyện gì xảy ra. Đúng kiểu, bên ngoài thong thả, bên trong đầm đìa. Những khoảnh khắc như vậy dần trở thành chuyện quen thuộc. Bạn cũng bắt đầu hiểu thêm một điều về nghề này. Một câu nói quá cứng có thể làm căng thẳng leo thang, nhưng nếu mềm quá lại dễ bị hiểu sai. Giữ được điểm cân bằng giữa hai thứ đó mới là điều khó. Sau nhiều năm làm việc trong nhóm này, kinh nghiệm của bạn bắt đầu dày lên. Bạn hiểu cách truyền thông quốc tế vận hành, hiểu cách một câu nói có thể lan ra khắp thế giới chỉ trong vài phút. Và rồi một cơ hội mới xuất hiện, lần này không còn là hỗ trợ hậu trường nữa. Bạn được cử ra nước ngoài lần thứ 2, nhưng vị trí đã khác trước, cao hơn, quyền hạn cũng nhiều hơn. Level 5. Tham tán ngoại giao. Trong hệ thống ngoại giao, đây là lúc bạn bắt đầu tham gia vào những câu chuyện không còn đơn giản nữa. Công việc của bạn bây giờ không chỉ là theo dõi tình hình hay viết báo cáo. Bạn bắt đầu tham gia trực tiếp vào các cuộc gặp với quan chức chính phủ sở tại, các viện nghiên cứu, doanh nghiệp lớn và đôi khi là cả những cuộc đàm phán kinh tế khá nhạy cảm. Nói đơn giản thế này, nếu đại sứ là người đại diện cao nhất của Việt Nam tại nước đó, thì tham tán chính là người chuẩn bị gần như toàn bộ nội dung phía sau các cuộc gặp. Bạn phải nắm rất rõ nước sở tại đang quan tâm điều gì, họ đang muốn gì từ Việt Nam và đâu là điểm hai bên có thể thỏa hiệp. Có những cuộc gặp kéo dài vài tiếng, nhìn bên ngoài khá lịch sự và nhẹ nhàng, nhưng thực chất bên trong là cả một cuộc đấu trí. Mỗi bên đều cố gắng bảo vệ lợi ích của mình, nhưng vẫn phải giữ không khí hợp tác. Một lần nọ, trong một cuộc trao đổi về hợp tác thương mại, phía đối tác đưa ra một đề xuất nghe qua thì khá hấp dẫn. Nếu chỉ nhìn bề ngoài, nhiều người có thể sẽ gật đầu ngay. Nhưng khi phân tích kỹ hơn, bạn nhận ra điều khoản đó có thể khiến doanh nghiệp Việt Nam gặp bất lợi trong dài hạn. Thế là cả đoàn phải ngồi lại, chỉnh lại toàn bộ phương án đàm phán. Cuộc trao đổi sau đó diễn ra thêm vài vòng nữa. Cuối cùng hai bên tìm được một phương án cân bằng hơn. Không ai thắng tuyệt đối, nhưng lợi ích cốt lõi của Việt Nam vẫn được giữ lại. Đó cũng là lúc bạn dần hiểu rõ một điều. Trong ngoại giao, mục tiêu hiếm khi là đánh bại đối phương. Quan trọng hơn là tìm ra điểm mà cả hai bên đều có thể chấp nhận được. Sau nhiều năm làm việc ở cấp độ này, bạn bắt đầu được nhìn nhận như một nhà ngoại giao dày dạn kinh nghiệm. Mạng lưới quan hệ mở rộng hơn, uy tín trong ngành cũng tăng lên. Và rồi một ngày, Bộ đưa ra một quyết định khá bất ngờ. Bạn được gọi về nước. Level 6. Người phát ngôn. Lần này bạn không còn ngồi trong phòng chuẩn bị tài liệu nữa, bạn chính là người bước lên bục. Chức danh mới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao. Nghe qua thì tưởng đơn giản, chỉ là trả lời câu hỏi của báo chí thôi mà. Nhưng khi bước vào buổi họp báo đầu tiên, bạn mới thấy không khí khác hẳn. Trước mặt là hàng chục phóng viên quốc tế, CNN, Reuters, AFP gần như đầy đủ.
Ống kính chĩa thẳng vào bục phát biểu và ai cũng đang chờ xem bạn sẽ nói gì. Buổi họp báo bắt đầu khá bình thường, một vài câu hỏi về hợp tác kinh tế, quan hệ song phương, mọi thứ diễn ra khá mượt. Rồi đến một phóng viên giơ tay hỏi thẳng về tình hình căng thẳng trên Biển Đông và muốn biết Việt Nam sẽ phản ứng mạnh mẽ đến mức nào. Nếu trả lời quá cứng, tiêu đề báo ngày hôm sau có thể lập tức thành Việt Nam phản ứng gay gắt. Nhưng nếu trả lời quá mềm, lại dễ bị hiểu là lập trường không rõ ràng. Thế nên câu trả lời của bạn thường theo một cách rất đặc trưng của ngoại giao. Việt Nam kiên quyết bảo vệ chủ quyền, nhưng đồng thời ủng hộ giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình và luật pháp quốc tế. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng để nói đúng, nói đủ và nói không gây hiểu nhầm, đó là cả một kỹ năng. Đó là ngoại giao cây tre. Kiên định độc lập tự chủ, giữ vững nguyên tắc, lấy lợi ích quốc gia dân tộc làm trọng tâm, bản lĩnh vững vàng, không bị lay chuyển, chủ động ứng phó trước mọi phong ba bão táp, mềm dẻo, linh hoạt trong ứng xử, dĩ bất biến, ứng vạn biến, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ. Sau buổi họp báo hôm đó, câu trả lời của bạn xuất hiện trên khá nhiều hãng tin quốc tế. Không có scandal, không có tiêu đề gây hiểu nhầm, chỉ đơn giản là một thông điệp rõ ràng về lập trường của Việt Nam. Từ đó trở đi, các buổi họp báo dần trở thành một phần quen thuộc trong công việc của bạn. Có tuần khá yên ả, nhưng cũng có tuần, thế giới bỗng nhiên đầy drama. Khi đó mỗi câu hỏi của phóng viên đều giống như một phép thử nhỏ. Chỉ cần một câu trả lời thiếu cẩn trọng, nó có thể lan khắp Internet chỉ trong vài phút. Vì vậy, phía sau mỗi buổi họp báo luôn là cả một đội ngũ đang chuẩn bị nội dung từ trước. Còn bạn là người đứng ở tuyến đầu, người truyền tải thông điệp đó ra thế giới. Sau vài năm ở vị trí này, gương mặt của bạn bắt đầu trở nên quen thuộc với truyền thông quốc tế. Nhưng trong ngành ngoại giao, có một bước tiến còn lớn hơn thế. Một vị trí mà gần như mọi nhà ngoại giao đều mơ tới ít nhất một lần trong sự nghiệp. Level 7, đại sứ. Nói đơn giản thế này, nếu ở trong nước bạn chỉ đại diện cho một cơ quan, thì khi trở thành đại sứ, bạn đại diện cho cả một quốc gia tại nước đó. Từ kinh tế, chính trị, văn hóa, gần như mọi hoạt động của Việt Nam tại nước sở tại đều liên quan đến đại sứ quán. Lịch làm việc của bạn lúc này khá dày. Sáng gặp doanh nghiệp, chiều làm việc với quan chức chính phủ, tối có thể là một buổi tiếp khách ngoại giao. Nhìn bên ngoài thì khá giống những buổi gặp gỡ xã giao, nhưng thật ra mỗi cuộc gặp đều có mục tiêu rất rõ. Có khi là thúc đẩy một dự án đầu tư, có khi là giải thích lập trường của Việt Nam về một vấn đề khu vực, và đôi khi là xử lý những tình huống không ai muốn xảy ra. Ví dụ có lần một nhóm du học sinh Việt Nam tại nước sở tại gặp sự cố pháp lý khá phức tạp. Tin này bắt đầu lan trên mạng xã hội địa phương. Lúc này, bạn sẽ chọn là một vị đại sứ sang chảnh hay một người anh, người chị đứng ra bảo vệ những đứa em đang bơ vơ nơi xứ người. Ngoại giao lúc này là vì thể diện hay là vì đồng bào? Nếu xử lý không khéo, câu chuyện rất dễ bị thổi phồng thành vấn đề ngoại giao. Lúc đó đại sứ quán phải vào cuộc ngay. Bạn làm việc với cơ quan chức năng nước sở tại, đồng thời trấn an cộng đồng người Việt. Sau nhiều buổi trao đổi, vụ việc cuối cùng cũng được giải quyết ổn thỏa. Sinh viên được hỗ trợ pháp lý đầy đủ, truyền thông địa phương cũng dần hạ nhiệt. Đây là một phần khá đặc biệt của nghề ngoại giao, không phải lúc nào cũng là những cuộc họp lớn hay hiệp định hoành tráng. Đôi khi nhiệm vụ quan trọng nhất lại là bảo vệ công dân của mình ở nước ngoài. Sau vài năm làm đại sứ, kinh nghiệm và uy tín của bạn trong ngành ngày càng tăng, nhưng hành trình vẫn chưa dừng lại. Ở trong nước có một vị trí quyền lực hơn nhiều, không chỉ làm việc ở một quốc gia mà tham gia trực tiếp vào việc định hình chính sách đối ngoại của cả đất nước. Và lần này, bạn được gọi về Hà Nội. Level 8, Thứ trưởng. Nếu trước đây công việc của bạn tập trung vào một quốc gia cụ thể, thì ở vị trí này góc nhìn phải rộng hơn rất nhiều. Bạn bắt đầu theo dõi gần như toàn bộ tình hình đối ngoại của Việt Nam, quan hệ với các nước lớn, hợp tác kinh tế quốc tế, những vấn đề khu vực đang nóng lên từng ngày. Ngoài ra còn một nhiệm vụ khá quan trọng, điều phối hoạt động của toàn bộ hệ thống ngoại giao, từ các đại sứ quán ở nước ngoài cho đến các đơn vị trong bộ. Nói cách khác, nhiều quyết định lớn của ngành ngoại giao lúc này đều phải đi qua bàn làm việc của bạn. Một ví dụ dễ hình dung thế này. Có thời điểm căng thẳng thương mại giữa các nền kinh tế lớn khiến chuỗi cung ứng toàn cầu bắt đầu xáo trộn. Nhiều doanh nghiệp nước ngoài cân nhắc dịch chuyển nhà máy sang các nước khác trong khu vực. Đây vừa là thách thức nhưng cũng là cơ hội. Bộ Ngoại giao phải phối hợp với các bộ ngành khác để tiếp xúc với nhiều tập đoàn quốc tế, giải thích về môi trường đầu tư của Việt Nam và tìm cách thu hút dòng vốn mới. Ở cấp thứ trưởng, bạn thường là người tham gia trực tiếp vào những cuộc làm việc đó. Đôi khi là các cuộc gặp song phương, đôi khi là những chuyến công du cấp cao cùng lãnh đạo nhà nước. Những cuộc trao đổi như vậy ít khi xuất hiện chi tiết trên báo chí, nhưng kết quả của chúng có thể ảnh hưởng trực tiếp đến kinh tế và vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Sau nhiều năm làm việc ở cấp này, bạn đã trở thành một trong những gương mặt có ảnh hưởng lớn trong ngành đối ngoại. Và sau một chặng đường rất dài này, bạn được đề cử cho vị trí quyền lực nhất. Level 9, Bộ trưởng Ngoại giao.
Bạn đã trải qua gần như mọi vị trí, mọi tình huống khó khăn, từ một cán bộ trẻ xử lý giấy tờ đến đại sứ đại diện cho Việt Nam ở nước ngoài. Nhưng phải đến khi trở thành Bộ trưởng Ngoại giao, bạn mới thực sự hiểu áp lực của vị trí này lớn đến mức nào. Bởi vì đôi khi chỉ một sự kiện bất ngờ cũng có thể đẩy quan hệ giữa hai quốc gia vào thế căng thẳng. Một buổi sáng, tin tức xuất hiện dồn dập trên các hãng thông tấn quốc tế. Một tàu cá Việt Nam gặp sự cố nghiêm trọng trên vùng biển đang có tranh chấp. Video từ hiện trường lan truyền rất nhanh. Chỉ trong vài giờ, câu chuyện đã trở thành chủ đề nóng trên truyền thông khu vực. Các nhà báo bắt đầu đặt câu hỏi, các chính phủ liên quan bắt đầu đưa ra tuyên bố, và nếu không xử lý khéo léo, sự việc này có thể leo thang thành một khủng hoảng ngoại giao thực sự. Ngay trong ngày hôm đó, Bộ Ngoại giao tổ chức cuộc họp khẩn. Thông tin từ hiện trường, từ lực lượng chức năng và từ đại sứ quán ở nước liên quan liên tục được gửi về. Trong tình huống như vậy, phản ứng vội vàng đôi khi còn nguy hiểm hơn là im lặng. Vì chỉ cần một phát biểu quá cứng, mọi cánh cửa đối thoại có thể lập tức đóng lại. Thay vì đẩy căng thẳng lên cao, Bộ trưởng chọn một cách tiếp cận khác. Trước tiên, phía Việt Nam gửi công hàm ngoại giao yêu cầu làm rõ sự việc. Đồng thời, đại sứ quán tại quốc gia đó được chỉ đạo làm việc trực tiếp với Bộ Ngoại giao sở tại. Các cuộc trao đổi diễn ra liên tục trong những ngày tiếp theo. Ở bên ngoài, truyền thông vẫn đang theo dõi từng động thái. Nhưng phía sau hậu trường, các kênh ngoại giao đang cố gắng tìm một lối thoát để tránh tình hình vượt khỏi tầm kiểm soát. Cuối cùng, sau nhiều vòng trao đổi, hai bên đạt được thỏa thuận về cách xử lý sự cố. Không có những tuyên bố quá gay gắt, không có sự leo thang căng thẳng, chỉ là một thông cáo chung khá ngắn gọn nhưng đủ để khép lại vụ việc. Sau khi khủng hoảng được kiểm soát, mọi thứ dần quay lại nhịp bình thường. Tin tức trên truyền thông cũng nhanh chóng chuyển sang những chủ đề khác. Đối với phần lớn người dân, sự việc đó chỉ giống như một bản tin thời sự ngắn ngủi. Nhưng đối với những người làm ngoại giao, đó lại là một trong những khoảnh khắc căng thẳng nhất của cả sự nghiệp. Nhiều năm sau, khi nhìn lại hành trình của mình, bạn nhận ra một điều khá thú vị. Ngoại giao hiếm khi có những chiến thắng ồn ào, không có tiếng vỗ tay lớn, cũng không có những khoảnh khắc hào nhoáng như trong phim. Phần lớn thời gian chỉ là những cuộc họp kéo dài, những cuộc đàm phán kiên nhẫn và những câu chữ phải được cân nhắc rất kỹ. Nhưng chính từ những điều tưởng chừng nhỏ như vậy mà các mối quan hệ giữa quốc gia với quốc gia được xây dựng từng bước. Khi nhiệm kỳ bộ trưởng kết thúc, bạn rời vị trí lãnh đạo, những gương mặt trẻ hơn tiếp tục đảm nhận công việc đó. Ngành ngoại giao vẫn vận hành như nó luôn vận hành. Còn bạn thì mang theo 40 năm kinh nghiệm của một người đã đi qua gần như mọi cấp bậc trong hệ thống. Từ những ngày đầu chỉ là một cán bộ trẻ xử lý tài liệu cho đến lúc phải đối mặt với những khủng hoảng có thể ảnh hưởng đến quan hệ giữa các quốc gia. Nếu có ai hỏi điều quan trọng nhất mà bạn học được trong suốt hành trình đó là gì, thì câu trả lời có lẽ khá đơn giản. Sức mạnh của ngoại giao không nằm ở việc nói những điều lớn lao, mà nằm ở khả năng giữ cho những điều tồi tệ không xảy ra. Và đôi khi, chỉ cần làm được điều đó thôi đã là một thành công rất lớn rồi. Nếu thấy hành trình này thú vị, đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những hành trình nghề nghiệp khác, nơi chúng ta cùng khám phá xem phía sau mỗi công việc thật sự diễn ra điều gì. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối.